thầy bị rơi cái nồi cơm này các bạn. Có bị móp không thầy? Nồi tốt quá thầy ạ. Thầy Minh Tuệ bị té ngã rơi nồi cơm điện và ngọn nến bí ẩn giữa rừng sâu. Đây không chỉ là một sự cố bất ngờ trong hành trình của đoàn thầy, mà còn là khởi đầu cho một chuỗi những bài học sâu sắc về sự buông bỏ, về con đường giải thoát. Trong Phật Pháp, buông bỏ không phải là sự trốn chạy hay phủ nhận cuộc sống, mà là một hành động dũng cảm, một sự chuyển hóa từ bên trong để đạt đến tự do đích thực. Hành trình của đoàn thầy Minh Tuệ tưởng chừng đơn giản là việc tìm một chỗ nghỉ chân trong rừng, lại mở ra cả một bức tranh lớn về con đường tu tập, về sự giải thoát thông qua buông bỏ. Trong Phật Pháp, buông bỏ không phải là sự trốn chạy hay phủ nhận cuộc sống, mà là một hành động dũng cảm, một sự chuyển hóa từ bên trong để đạt đến tự do đích thực. Hãy nhìn vào sự việc tưởng như nhỏ nhặt. Thầy Minh Tuệ vô tình làm rơi chiếc nồi cơm điện, một sự cố tưởng chừng bất tiện lại trở thành một bài học đắt giá. Trong buổi live hôm đó, anh Báo chứng kiến khoảnh khắc thầy làm rơi nồi cơm. Cả anh và người xem đều giật mình. Tiếng nồi cơm rơi vang lên, anh Báu vừa cười vừa lo lắng, một cảm xúc vừa thương vừa hài khó tả. Trên khung chat, khán giả cũng liên tục bình luận. Có người viết, mình nghe tiếng nồi cơm ngài rơi như một tiếng chuông vọng vang, cầu chúc ngài Minh Tuệ cùng các thầy nhỏ trên đường đến đất Phật luôn bình an. A Di Đà Phật. Người khác thì chia sẻ, cảnh thầy rơi nồi cơm điện túi cười chảy nước mắt, xin lỗi thầy con không nhịn được, ủa tội lỗi mô Phật. Thậm chí có người con hài hước, thầy rơi nồi cơm con ở Việt Nam vẫn nghe ảo, không nhịn được cười luôn ạ. Nguyên nhân mà thầy rơi cái nồi là do thầy nhặt cái nến này các bạn nha. Cái nến này rất to, họ bỏ đây. Cái nến này chùa rơi xuống đây này. Có lẽ là một ngày, cháy một ngày mới hết. Nhưng rồi, sự cố ấy lại dẫn đến việc phát hiện ra cây nến trong rừng. Câu chuyện này giống như một phép ẩn dụ. Đôi khi chúng ta quá chú trọng vào những thứ lớn lao, những tiện nghi hiện đại mà bỏ quên những điều nhỏ bé, bình dị nhưng lại mang trong mình những giá trị sâu sắc. Chiếc nồi cơm điện tượng trưng cho những tiện nghi vật chất, trong khi cây nến lại là ánh sáng của trí tuệ, của sự tự lực. Câu chuyện này giống như một phép ẩn dụ. Đôi khi chúng ta quá chú trọng vào những thứ lớn lao, những tiện nghi hiện đại mà bỏ quên những điều nhỏ bé, bình dị nhưng lại mang trong mình những giá trị sâu sắc. Chiếc nồi cơm điện tượng trưng cho những tiện nghi vật chất, trong khi cây nến lại là ánh sáng của trí tuệ, của sự tự lực. Trong triết lý Phật giáo, chúng ta thường nghe đến khái niệm vô thường, tức là mọi thứ đều thay đổi, không có gì tồn tại mãi mãi. Chiếc nồi cơm điện có thể hỏng, tài sản có thể mất mát, ngay cả thân xác này cũng sẽ tan rã. Vậy thì tại sao chúng ta lại bám víu vào những điều mong manh đó? Đức Phật đã từng dạy, khổ đau sinh ra từ ái luyến, diệt khổ đau bằng cách đoạn trừ ái luyến. Sự bám chấp vào vật chất, vào những điều mong cầu chính là gốc rễ của khổ đau. Thầy Minh Tuệ, qua hành động nhặt cây nến, đã thể hiện sự trân trọng đối với những gì mà người khác bỏ đi, không lãng phí bất cứ điều gì, dù nhỏ bé, chính là một cách thực hành buông bỏ cái tôi ích kỷ, cái tôi chỉ biết tìm kiếm điều tốt đẹp cho bản thân. Thầy Minh Tuệ nhấn mạnh về sự tự lực và tự nương tựa. Điều này không có nghĩa là sống ích kỷ hay không cần đến sự giúp đỡ của người khác, mà là sự trưởng thành trong tâm linh, như một ngọn nến tự thắp sáng trong đêm tối. Chúng ta cần tự mình tìm kiếm ánh sáng của trí tuệ. Trong kinh điển Phật giáo, Đức Phật thường khuyến khích các đệ tử hãy tự mình thắp đuốc lên mà đi. Điều này có nghĩa là mỗi chúng ta phải tự mình thực hành, tự mình chiêm nghiệm để giác ngộ, chứ không thể dựa dẫm vào người khác. Ngay cả Đức Phật, bậc thầy vĩ đại, cũng chỉ là người chỉ đường, con đường đi chính là do mỗi người tự bước. Nhìn lại lịch sử, chúng ta thấy rằng những bậc thầy tâm linh vĩ đại như Đức Phật hay các thiền sư nổi tiếng như thiền sư Thích Nhất Hạnh đều đã trải qua một hành trình tự mình tìm kiếm sự giác ngộ. Không ai có thể ban tặng hay giúp họ đạt được. Câu chuyện về kẻ thợ sàn than khóc là một hình ảnh đầy ám ảnh về sự bám chấp. Người thợ đó khóc than vì chiếc sàn bị hỏng, không phải vì cái sàn đó thực sự thuộc về mình, mà là do sự bám víu, sự chấp trước vào nó. Chúng ta cũng vậy, thường đau khổ vì những thứ không thuộc về mình, vì những kỳ vọng không thành hiện thực. Ví dụ, vua Solomon, một vị vua nổi tiếng với sự giàu có và trí tuệ, cuối đời lại nhận ra rằng tất cả chỉ là phù du, mọi thứ đều vô nghĩa khi đứng trước quy luật sinh, lão, bệnh, tử. Hay như tỷ phú Steve Jobs, người sáng lập Apple, khi cận kề cái chết cũng đã ngộ ra rằng những của cải vật chất mà ông tích lũy được chẳng có nghĩa lý gì khi đối diện với sự hữu hạn của cuộc đời. Bài học đó cho chúng ta thấy
Sự buông bỏ không phải là từ bỏ trách nhiệm, mà là từ bỏ những ảo tưởng, những mong cầu không thực tế. Và rồi, hình ảnh thầy Minh Tuệ bảo vô sanh đốt đôi giày khi trở lại chiếc y phấn tảo. Một hành động có vẻ kỳ lạ, nhưng lại chứa đựng một ý nghĩa sâu sắc. Đôi giày, một vật dụng cần thiết để đi lại, nay lại trở thành một chướng ngại cho sự tự do. Khi buông bỏ đôi giày, thầy đang buông bỏ những ràng buộc về vật chất, những thói quen, những chấp trước đã quen thuộc. Đây là một hành động biểu tượng cho sự giải phóng, sự tự do. Chúng ta có thể liên tưởng đến câu chuyện của những vị tu sĩ khổ hạnh. Họ từ bỏ mọi tiện nghi để rèn luyện tâm ý, để tiến gần hơn đến sự giải thoát. Trong lịch sử, nhiều vị vua, công chúa, khi đã ngộ ra chân lý của cuộc đời, cũng đã từ bỏ ngai vàng, nhung lụa để xuất gia tu hành, bởi vì họ hiểu rằng sự giàu sang vật chất không mang lại hạnh phúc thực sự. Khi tâm trí thanh tịnh, chúng ta có thể kết nối với năng lượng vũ trụ, năng lượng của sự sống. Thầy Minh Tuệ có thể đi bộ cả ngày chỉ với một bữa ăn. Đó không phải là một phép màu, mà là kết quả của sự tu tập, của việc thanh lọc tâm trí, của việc hòa mình vào dòng chảy của tự nhiên. Khoa học hiện đại cũng đã chứng minh rằng khi tâm trạng tích cực, con người có thể sản sinh ra những hormone tốt cho sức khỏe. Ngược lại, khi stress, lo lắng, cơ thể sẽ bị ảnh hưởng tiêu cực. Năng lượng tâm linh không phải là một thứ huyền bí, mà là một nguồn năng lượng có thật, có thể được khai thác khi chúng ta biết cách buông bỏ, biết cách sống hòa hợp với tự nhiên. Sự tự do thực sự không phải là sự tự do về thể xác, mà là sự tự do trong tâm trí. Khi không còn bị chi phối bởi những tham sân si, bởi những lo lắng, sợ hãi, chúng ta sẽ cảm thấy bình an, hạnh phúc. Khi tâm thanh tịnh, năng lượng rung động cao sẽ thu hút những điều tốt đẹp đến với chúng ta. Điều này cũng tương tự như quy luật hấp dẫn. Khi chúng ta phát ra những suy nghĩ tích cực, chúng ta sẽ thu hút những điều tích cực đến với mình. Ái luyến sinh sầu đau, ái luyến sinh sợ hãi. Hai câu nói này là một lời nhắc nhở sâu sắc về sự nguy hiểm của ái luyến. Khi còn vướng mắc vào ái luyến, chúng ta sẽ luôn lo sợ mất mát, tổn thương. Chúng ta sẽ sống trong một vòng luẩn quẩn của đau khổ. Buông bỏ ái luyến không có nghĩa là sống vô cảm, mà là biết yêu thương một cách đúng đắn, không bám chấp, không chiếm hữu. Buông bỏ không chỉ giúp giảm bớt lo lắng, mà còn mở ra cánh cửa để kết nối với năng lượng cao hơn. Khi biết đủ và trân trọng những gì mình đang có, chúng ta sẽ đạt được sự tự tại và trọn vẹn hơn trong cuộc sống. Đức Phật dạy rằng hạnh phúc không phải ở ngoài kia, mà là ở trong tâm của mỗi người. Khi chúng ta biết buông bỏ những tham muốn, biết chấp nhận hiện tại, biết trân trọng những gì mình đang có, chúng ta sẽ tìm thấy hạnh phúc đích thực. Hành trình của thầy Minh Tuệ là một lời mời gọi, một sự thức tỉnh. Hãy cùng nhau thực hành buông bỏ, không phải để trốn chạy cuộc sống, mà để sống một cuộc sống ý nghĩa, an lạc và tự do hơn. Hãy nhớ rằng, giải thoát không phải là mục đích đến, mà là một hành trình liên tục, một sự chuyển hóa mỗi ngày. Và trên hành trình ấy, buông bỏ chính là chìa khóa mở ra cánh cửa tự do. Nếu bạn thấy những chia sẻ này hữu ích và muốn tiếp tục khám phá những bài học sâu sắc khác, đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo nhé.